mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misa Misu, cô giáo núi rừng. Mình nói nhỏ các bạn nghe cái này nè. Các bạn á là hay đi chơi với bạn bè, hay tụ tập bạn bè, mà có biết là có bao nhiêu thể loại bạn bè trên thế giới này không? Mình sẽ cho bạn biết là có tất tần tật bao nhiêu loại bạn bè. Và mình sẽ cho bạn biết những cái câu nói rất là hay, rất là ý nghĩa và cũng rất là vui nhộn để nói về tình bạn của chúng ta. Các bạn hãy cùng theo dõi video này với mình nha. Đầu tiên đó chính là thể loại các loại bạn bè trên thế gian này. Có nhiều loại bạn bè lắm. Người quen, bạn chơi từ hồi nhỏ, bạn lợi dụng lẫn nhau, bạn cơ hội, bạn đời, tất tần tật các thể loại bạn bè. Bây giờ các bạn hãy cùng với mình xem coi là những cái thể loại đó bằng tiếng Anh thì nói gì nha. Chúng ta hãy bắt đầu bằng một người mà chúng ta quen biết thôi. Một người quen, chỉ mới quen sơ sơ thôi, chưa có tính là bạn bè đâu. Thì tiếng Anh sẽ gọi là an acquaintance. An acquaintance là một người bạn vừa mới quen. Người quen sơ sơ, chưa được tính là bạn, sẽ gọi là an acquaintance. Thể loại bạn bè thứ hai là một thể loại bạn bè cực kỳ đáng ghét. Hồi xưa đó mình chơi với nó, mình cho nó mượn 500 triệu, xong rồi nó quỵt mình luôn, nó xù 500 triệu luôn, rồi mình với nó không chơi với nhau nữa. Thì đây gọi là a former friend. A former friend là một người bạn trước đây chơi, bây giờ không chơi nữa. Rồi có ai mượn tiền của bạn mà giật tiền của bạn luôn không? Hay là bạn có mượn tiền ai mà giật tiền của nó không? Đây là former friend. Tiếp theo một từ nữa đó là cụm từ an old friend. An old friend là một người bạn cũ và mình đã chơi với cái người bạn đó từ rất là lâu rồi. Chơi từ hồi nào mà cũng không nhớ nữa thì sẽ gọi là an old friend. An old friend is someone who has been friend with you for a very long time. Vậy thì an old friend tiếng Việt mình có thể dịch là bạn thân từ thuở hàng vi, bạn thân từ thuở ban sơ mới về là an old friend. Rồi nhắc tới bạn thân thì sẽ có cụm từ là a best friend. Best friend thì nó còn thân hơn cả an old friend nữa nha. Best friend đó chính là do number one friend. Best friend có thể là thời gian mình quen biết không bắt buộc là nó dài bằng old friend, nhưng mà cái mức độ thân thiết là nó có thể còn cao hơn cả an old friend nữa đó nha. Nói tóm lại, a best friend chính là a number one friend. Tiếp theo đó là bạn mà chơi với nhau từ cái hồi còn bé xíu, từ cái thuở mà còn cởi chuồng tắm mưa đó, thì cái người bạn đó mình gọi là a childhood friend. A childhood friend là bạn chơi từ hồi còn nhỏ, từ hồi mà còn cởi trần tắm mưa bị má la lùa về nhà thì gọi là a childhood friend. Nhắc tới một cái thể loại bạn bè, có một cái thể loại mà nó khó chịu lắm. Nó chỉ chơi với mình lúc nào mà nó cảm thấy nó lợi dụng được mình thì nó mới chơi với mình. Còn mà khi bình thường mà nó cảm thấy nó không có được cái lợi ích gì từ mình, nó không thèm ngó tới mình luôn. Cái thể loại đó đó hả, là cái thể loại a fair weather friend. A fair weather friend. Gặp mấy cái thể loại này thôi, dẹp không chơi nữa. A fair weather friend. Nhắc tới a fair weather friend, còn một cụm từ nữa đó chính là friends of benefit. Chơi với nhau vì lợi ích thôi, thấy lợi thì mới chơi. Chơi tới khi nào có lợi thì chơi, hết lợi rồi thì không chơi nữa. Là friends of benefit. Chơi lợi dụng nhau thôi, có lợi ích mới chơi là friends of benefit. Còn một cái thể loại bạn nữa, trời ơi mình nói thiệt, cái thể loại này nó nhức nhối vô cùng. Cái thể loại này là cái thể loại mà mới đầu mình gặp nó, mình yêu nó vô cùng, nhưng mà sau đó rồi đó hả, nó cứ bám mình suốt đời tới già tới chết luôn mấy bạn. Thể loại này gọi là a lifelong friend, gọi là bạn đời đó. Bạn đời á, có lúc mình yêu nó, có lúc nó yêu mình. Nhiều lúc mình ghét nó ghét mình, nhưng mà cũng cứ thích sống chung với nhau, không thể nào tách rời được. Thì cái thể loại này gọi là a lifelong friend, là bạn đời. Vậy bạn có yêu bạn đời của bạn không? Yêu chứ. Lâu lâu nó làm cho mình phát điên nhưng mà mình vẫn yêu nó. Thì đây gọi là lifelong friend, là bạn đời. Như vậy là mình đã kể cho các bạn nghe rất là nhiều cái thể loại bạn bè trên thế giới này.
Tiếp theo mình sẽ chia sẻ đến các bạn những cái câu mà chúng ta có thể sử dụng để nói về tình bạn. Đầu tiên sẽ là những câu mà để lại trong lòng chúng ta rất là nhiều cảm xúc, cảm động lắm. Đây, câu đầu tiên khi nói về tình bạn, đó chính là câu True friends are never apart. Maybe in distance but never in heart. Những người bạn thực sự thì sẽ không bao giờ cảm thấy là xa nhau. Có thể các bạn xa nhau thiệt là xa về khoảng cách địa lý, nhưng lòng các bạn luôn luôn gần nhau. Apart là chia xa. In distance là xa về khoảng cách địa lý. Còn in heart là trong lòng. Như vậy nguyên một câu đầy đủ. True friends are never apart. Maybe in distance but never in heart. Nó có nghĩa là một người bạn thật sự, những người bạn thật sự thì không bao giờ xa cách nhau. Có thể xa về địa lý nhưng không bao giờ xa về tấm lòng. Câu thứ hai cũng rất là cảm động, đó chính là a real friend is someone who walks in when the rest of the world walks out. A real friend is someone who walks in when the rest of the world walks out. Một người bạn thực sự là một người bạn luôn sẵn sàng tiến đến và giúp đỡ bạn. Kể cả khi mà cả thế giới quay lưng với bạn thì người bạn đó là người xuất hiện và nâng đỡ bạn dậy trong những lúc bạn gặp khó khăn, trong những lúc bạn thất vọng. A real friend is someone who walks in when the rest of the world walks out. Hai câu nói về tình bạn rất là cảm động rồi. Bây giờ mình sẽ cho các bạn tiếp những cái câu nói về tình bạn hết sức là vui vẻ. Và khi các bạn nghe những câu này thì bạn cảm thấy trời ơi, đúng là có bạn chơi vui quá đi. Câu thứ nhất đó chính là Good friends never let you do crazy things alone. Bạn tốt không bao giờ mà để cho bạn của mình phải làm những cái điều điên rồ một mình. Good friends never let you do crazy things alone. Thứ hai, một câu nói về loại bạn thân. Bạn thân là cái loại như vậy nè mấy bạn. Good friends buy you food, but bad friends eat your food. Good friends buy you food, but best friend eats your food. Bạn tốt là bạn mua đồ ăn cho mình ăn. Còn cái con bạn thân là cái con chuyên đi ăn đồ ăn của mình. Thấy đúng không? Good friends buy you food, but best friend eats your food. Bạn tốt thì mua đồ ăn cho mình ăn. Còn cái con bạn thân thì nó đi nó lấy đồ ăn. Đã cùng mình tìm hiểu rất là nhiều những thể loại bạn bè trên thế gian này. Bạn cũng đã biết những cái câu trích dẫn rất là hay, những cái câu nói rất là thú vị, ý nghĩa về tình bạn. Mình xin ngừng video này tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của mình. Những video chia sẻ về các từ vựng đơn giản, những câu giao tiếp thường ngày cũng như những trải nghiệm thú vị của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.